trần kiếp này hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu, kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta.
anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta Tết quyên nương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ, trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta Tết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Đứng chèo ở đầu ghe, em thấy rộn ràng.
lứa đôi mình. Em bỏ lại phồn vinh quen đi trốn xa hoa, miệt vườn thắm đượm tình giờ gọi em là cô ba. Cô ba nón lá ô bà ba, không cần phải lấp lánh thưa cô ba cài lạ hoa. Về miền Tây đất nở phù sa, con nước vẫn xuôi dòng điệu lý bài ca. Ơi hò ơi mình sẽ đắp nên duyên tình, mặc kệ bố ồn ào chỉ yên mình cho riêng mình. Mỗi ngày gà gáy tiếng anh đang ngoài bờ đê, việc nhà và bếp núc đến hoàng hôn lại trở về. Anh ơi ngày phu quy khắp cả sống đều tưng bừng, nguyện trăm năm đầu bạc chứ không có mà lưng chừng. Đường anh đưa em xuống thăm miền Tây, có cánh đồng xanh có con trâu còn đang cày cày, có hàng dừa mát trai gái làm chắc phát thiệt tha, có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. Nhìn nè nhìn nè, bên kia sông đám cưới thiệt to, đốt pháo du quy tài bên họ chúc nhau rộn ràng, tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi chào nhau. Em thấy mong nào anh ơi anh tính sao hả? Đi chơi dâu cả những bạn vô công chú tiên thì xin phép đón cái chuyện này cho chú cảm ơn những người bà con trong hai ngày nay kính chào mừng sinh nhật gia đình, cảm ơn đồng chí giải mà chúng tôi sau khi mình làm lễ rước dâu về phía nhà trai á thì khoảng 10 giờ 2 phút 3 phút sẽ tới nhà trai rồi làm lễ, thì sau đó thì nhập phòng bên nhà trai khoảng 10 giờ 15 thì chúng ta sẽ đưa cô dâu với nàng rể ra cái ngã tư, cái ngã tư tới á, rồi chúng ta sẽ xuống nhà, thì mong quý vị là chúng ta đưa dâu tới đó xong rồi chúng ta ai có xe cá nhân gì đó thì chúng ta đi, hoặc là có xe rồi đó chúng ta đi, chúng ta lên xe đi, rồi sau đó thì chúng ta ra nhà thì quý vị cũng trong cái nhà nó có để là bên nhà gái bên nhà trai, thì chúng ta cái nó có để chúng ta làm việc cho nó tốt, cái gì cũng có sắp xếp người có phải cho mong là ngày gia đình hỗ trợ thêm để cho đủ tiền cho nó tốt cho chú anh chị. Là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui cuộc đời.
cho mình em. Anh sẽ mang vòng nhẫn cưới đeo vào tay nàng dâu mới bước cùng trên đoạn đường sắp tới. Nhìn nhau sát vào nhau nở nụ cười rất tươi là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui. Anh sẽ mang cho câu với đôi đèn sang nhà em để xin mẹ cha được làm trong em, xin mẹ cha được bên cạnh vui buồn cùng với em. Cuộc đời anh sẽ chỉ giao phó cho mình em. Anh sẽ mang vòng nhẫn cưới đeo vào tay nàng dâu mới bước cùng trên đoạn đường sắp tới. Rồi, được. Nhận. Giòn nào mà ngờ lại đây xóa tan đi bốn bề tháng ngày, mong mơ hằng đêm ôm nhớ thương một người, mái tóc xòa ngang vai ấp ơi chút hương yêu cho đời thêm say. Dẫu nơi nào buồn phiền có kéo đến, xin hãy ôm anh vào lòng nhìn anh xem anh có giống đang đùa không. Ngày ta cùng nhau sắp về chung mái ấm bên nhau mỗi ngày, đặt đôi bàn tay lên đây anh trao nhắn cưới cho em ngày. Ngày mai bình minh thâu sắc chia anh với em, nhà trao nụ hôn lên môi em và đôi tiếng yêu. Tình yêu anh luôn chở che nụ cười em. Chúng ta đã giới thiệu rồi, hôm
đây xin phép. Và chúng tôi cũng xin phép là có cái độ này cũng trình có thể phỏng vấn hôm nay đối với nhà trai đưa đến nhà gái, thì cũng xin phép trình thì cũng có bộ này để trình cái này xin đại diện cho nhà gái chấp thuận cho nhà trai chúng tôi mà rồi bây giờ tôi cũng có ý kiến, bây giờ cũng như họ nhà gái thì cũng chấp nhận mình họ nhà đại qua ngày nay cũng như mình đã chúc dâu thì tụi tôi đại diện chúc cho gia đình nhà trai được nhiều khỏe và cũng ở cháu thì phải rất lo. Chúng tôi phép là chúng tôi trình bày những bài thi sáu mâm gồm có lễ cây vui thê rượu, trong đó cũng ngoài mấy em gỡ cái mâm lên cho bài thi. Đúng rồi, rồi giỡn tiếp cho con không, giỡn tiếp cho con cảm không. Tôi đến thành tập hội nhà gái, hội nhà trai thì hôm qua do thời gian gấp rút quá thì hai bên không thể gặp gỡ được, buổi cuối giờ cũng để hỏi hôm qua. Thì hôm nay chúng tôi cũng xin thay mặt phía nhà trai xin cảm ơn cái sự trọng thị tiếp đón của mình nhà gái chúng tôi ngày hôm qua để hỏi, thì cũng do điều kiện khách quan không hợp lộ cho đó thì chúng tôi cũng xin phép cảm ơn tiếp đón của tôi ngày hôm qua. Và hôm nay cũng xin phép là tổ chức cái lễ rước dâu cho hai cháu, thì chúng tôi cũng xin trình bày là theo tục lệ thì chúng ta có cái mâm trầu cao để chúng ta làm lễ, nhưng mà bây giờ thì đã có hai cái cặp cũng báo luôn là Long Phụng là thay thế cho cặp cho cái cặp cao của chúng ta, cũng xin phép mình hãy cũng biết để nó rõ ràng. Thay lại 4.0 này thì cặp Long Phụng này thì nó có ý nghĩa rất là sâu sắc, nó xuất phát từ là con chim Phụng Hoàng sống trên 200 năm và rất là trung thủy. Chúng ta có câu đó là Long Phụng và Minh sát cầm mẫu hộ, sát cầm mẫu hộ có nghĩa là cây đường sát và cây đường cầm, hai cây này nó hòa nhau, hai cây cầm hòa nhau làm ăn và cuối cùng cuối kết lại đó là trăm năm hạnh phúc cho hai cháu. Rồi cũng xin mời phải đợi gì nữa dạ cũng xin phép thì bên phía nhà trai cũng có tiêm trầu cao tình để mà thờ của tổ tiên. Rồi nhà trai chuẩn bị bây giờ đi đâu tìm hết. Thank you.
bên em phút ban đầu. Cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm, cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đổi thay từng ngày. Anh biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hàng mong. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết, chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Anh sẽ luôn ở bên người và đời này mình sẽ mãi che chở cho em. Mình sẽ bên nhau không xa rời và mình cùng nguyện ước bên nhau mãi thôi. Cuộc sống trong anh duy nhất trong ai xin em hãy làm vợ anh em nhé. Trong nụ hôn từ sâu giờ nào sẽ nắm tay nhau đến mặt mai. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết, chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh ha, và cho anh cuộc sống mới để ắt tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Vượt qua bao ngày gian khó ta đã có nhau rồi, hãy làm vợ anh em nhé người yêu ơi. Anh nằm mơ trông thấy em váy hoa thật xinh, anh đứng bên cạnh em nhạc sập sình đám cưới đôi mình lên đến thiện cái tình là giật cái mình. Nhân chân anh chạy sang nhà em xin thưa hai bác con
xin trân trọng giới thiệu anh Trình là ship của cháu Nguyên đến dự lễ hôm nay và tặng cho cháu cho em nó một món quà, thì xin mời ship Trình. Ship Trình ơi, anh chị mời anh chị lên, mời anh chị lên tặng quà cho em nó. Đó mình đây đúng rồi. Rồi cười lên. Nhận vàng rồi cứ cười nha, cười tươi, đúng rồi, chị đứng sát cho luôn, chị đứng sát luôn, đúng rồi, rồi anh đứng sát cho luôn. Rồi, cháu ơi, chú rể ơi, cười tươi lên cho mẹ. Rồi, cháu ơi, cảm ơn rồi, xin cảm ơn hai ship. Hôn cho hai cháu, kính ông bà, tổ tiên, tiền hiền, hậu hiền, chúc cho hai cháu đoan phụng, hòa minh, sắc cầm hậu hiệp, trăm năm hạnh phúc. Nhiều khi kiếm đâu cô tích trên đời, thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường, bao giờ thì sẽ tới. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này, anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi, để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi không rời. Ra chẳng xa xôi đâu, chỉ cần ta cùng nhau đến khi bạc đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta lo âu. Yes I know, yes I know. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ. Phải lo lắng vì anh ở đây rồi.
đời. Vì là ngày đầu tiên mà ta có nhau rồi, và từ nay về sau sống chung trong một thế giới. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi.
lòng vui, thầy bối phú giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đàn. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là xích gần nhau. Gia cho ta gần nhau, bao vất vả cũng luôn có nhau. Thầy bói phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca. Rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy, thầy bói phán giờ lạnh đến rồi xong luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mần ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đàn. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta chẳng đàn. Giờ một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Cần đôi tay ôm lấy em và ra đêm để những chốn yêu xa ngàn mây. Hôm nay tạm ngưng hết những âu lo thường ngày, chỉ cần em ngồi sau cùng anh ta đi đến đâu cũng được. Nếu như một ngày anh không giống như em từng trông mong, chẳng ôm được thế giới, liệu em có yêu không? Vì anh ôm được mỗi trái tim thật nhỏ bé của người anh yêu. Có em thật ấm áp như một bài hát anh phiêu. Mình giữ nhau thật chặt nhé, nếu đi ta cùng đi. Mọi bão giông đều qua khi con tim cùng theo lý trí. Giờ gió đông lạnh giá lắm, cứ yên tâm còn anh và nắng vàng cùng rơi ấm nhiều hơn. Việc của em là yêu anh, có mưa giông thì để anh lo. Chẳng hứa xua được mây đen, nhưng bình yên khi bên anh. Tìm thấy em người anh yêu, đúng yêu thương tựa như nắng cuối chiều. Từ nay em sẽ làm cuộc sống tốt hơn bao điều. Thank you.
thân con xanh ngát kéo nhanh tàu mò. Cho về làm dâu chứ đâu cần gì để má giàu to. Ba má anh đã kêu an bay cưới đi tiền tao sẽ lo. Thôi quá tuyệt vời tụi mình là nhất trên đời. Ngày đám cưới đã tao xin rước dâu đi về quê. Anh thương em quá. Bye bye.
Trưởng là anh thân nhất lũ nhóc mang bên giống qua đây anh cần tất lâm vô miền Tây không có như còn phải dễ chỉ cần gật đầu anh luôn cho phải lễ ba con lỗi sớm hôm bữa em tai ghế một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê vậy nào người ơi ga ghế dậy đi nè dậy ăn cái gì cho nó một mình lần xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các thông gia mời em đi về quê anh treo xuống ba lá ngoài xà đá ngoài hồ cá mình cùng ra được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình muốn em là má của con anh là sau này muốn em là con của tía má anh lòng dài nhất bay thiên đình nhì bay cao đường cùng thề giao mãi đêm nay ta say ta Thank you.
Thank you.
Oh,